Ý tưởng cho tác phẩm điêu khắc này đến với tôi khi tôi được nhìn thấy một hiện vật trong bộ sưu tập của một nhà sưu tập đồ cổ và nghệ thuật. Hiện vật đó là một cái mũ lính chiến với chi chít và toang hoác những cái vết thủng. Các bạn biết đấy, mũ dành cho mục đích quân sự thì thường được làm bởi những cái loại thép rất là tốt. Nhưng ở cái hiện vật mà tôi được thấy thì cái thép tốt đấy bị xé toạc ra như là giấy mỏng vậy. Chỉ với một cái hiện vật nhỏ đấy thôi, khi mà tôi nhìn vào thì tôi không khỏi rùng mình, bởi nó cho tôi cảm nhận được sự khốc liệt của chiến tranh. Thế hệ chúng tôi là thế hệ những người Việt sinh ra sau các cái cuộc chiến ở Việt Nam, tiệm cận với các cuộc chiến nhưng lại không phải trực tiếp trải nghiệm cái sự khốc liệt và tang thương của bom đạn chiến tranh. Có lẽ vì thế cho nên là thế hệ chúng tôi có được cái khoảng lùi nhất định khi nhìn nhận lại lịch sử. Khi nghiên cứu về cái mũ hiện vật chứng tích chiến tranh kia thì tôi được biết rằng đó là mũ của người Pháp chiến đấu ở chiến trường Điện Biên Phủ. Tuy nhiên lấy cảm hứng từ cái hiện vật đấy, nhưng tôi không muốn đặt mình đứng ở cái góc nhìn phe nào, chiến đấu vì cái gì, mà tôi chỉ muốn tập trung nói về cái số phận của con người trước bom đạn. Và nói rằng là không sinh ra trong các cuộc chiến thì cũng không hoàn toàn đúng, bởi vì các bạn biết đấy, thế giới loài người có bao giờ ngừng tiếng súng đâu. Loài người chúng ta chưa bao giờ ngừng bắn giết nhau. Năm 2015, tôi vẽ một cái tác phẩm đặt tên là The Last Hope, hy vọng cuối cùng. Trong tác phẩm đấy tôi mô tả một người đàn ông mặc áo tù nhân màu cam và bị hành hình. Cơ thể anh ta nổ tung ra, biến thành những cái con chim như những cái đốm lửa bay đi. Thủ pháp tạo hình đấy kết hợp với cái nguyên mẫu là cái mũ chiến tranh lính chiến kia thì tôi tạo nên ý tưởng cho cái tác phẩm điêu khắc này. Tác phẩm điêu khắc này gồm có 2 phần về mặt kết cấu. Cái phần mũ là thực sự là những cái mũ đã trải qua chiến tranh. Tôi đi sưu tập những cái mũ đồ cũ, đồ cổ đã được sử dụng bởi những người lính chiến. Và khi đem về xưởng điêu khắc của tôi thì tôi tạo hình thêm những cái lỗ thủng giống như cái mũ hiện vật chiến tranh mà tôi được nhìn thấy kia. Và phần thứ 2 của tác phẩm là tôi tạo hình thêm những cái con chim bằng inox bay vút lên từ những cái lỗ thủng đấy. Nó là những cái mảnh vỡ của chiếc mũ văng ra, hoặc là đó là những cái phần máu thịt của người lính, hoặc ở một cái góc cao hơn là những cái phần linh hồn thoát ra khỏi cái khoảnh khắc khốc liệt của chiến tranh. Tôi đặt tên tác phẩm này là Thoát xác, Disembodying. Tôi là người vô thần, nhưng tôi trân trọng triết lý của các tôn giáo. Và trong nhiều tôn giáo thì cái khoảnh khắc hồn lìa khỏi xác nó không phải là khoảnh khắc cuối cùng của con người, mà cái sự tồn tại chỉ chuyển thể từ dạng này sang dạng thức khác. Thì thoát xác là lúc linh hồn thoát khỏi sự bó buộc hữu hạn của cơ thể vật lý để chuyển sang một cái thể thức tồn tại khác tự do hơn. Thoát xác, Disembodying là tác phẩm tôi coi như một lời cầu nguyện dành cho tất cả những người đã chết vì bom đạn. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý lắng nghe.